Xin chào tất cả các bạn. Thì đêm nay chính là đêm thứ tư. Sau một tuần nữa thì tôi sẽ có một bài kiểm tra cuối kỳ. Xin chào các bạn. Tối nay tôi học bài để tuần sau thi. Hồi nãy có cài cái SAP 2000 cho ông anh liên thông ấy các bạn. Cài 2 tiếng đồng hồ cũng cài được rồi. Trời ơi, mấy ông lỗi quá. Tôi cài mà nó kiểu nó bị lỗi crash á, lỗi cái license đó, cái bản quyền hay sao ấy. Rồi là phải có cái đó mà, thì app nó mới chạy được. Thì cuối cùng thì tôi cũng chạy được, tôi cũng làm theo hướng dẫn trên YouTube ấy các bạn. Là nó không biết, cứ nghĩ là mình đã biết cài rồi kìa. Thế là bắt đầu là cài theo cái thói quen á, cái kiểu trí nhớ của mình á. Mình cũng cài sẵn trên máy mình rồi, bây giờ mình cài trên cái máy của mình á. Trời ơi, thế mà tôi ngồi hết 2 tiếng đồng hồ, hết năng lượng luôn rồi. Giờ tôi nhóc nhét làm tiếp đây. Bây giờ là mấy giờ ta? 12:20. Để xem một tí là được tới để sang ráng làm sao bài báo cáo xong thì tôi sẽ tiếp tục làm đồ án. Hôm nay thầy sửa bài cho tôi rồi thì cũng ok, còn mấy hạng mục nữa để tôi cố gắng tôi làm. Ở đây tập võ các bạn ạ. Ở đây tôi đi tập võ và kiểu tính tôi nó vội kìa. Tôi tới tôi tập mà ông thầy ông chửi quá trời, kiểu là tôi học nhanh đó các bạn. Tôi học xong cái tôi về tôi ôn lại, tôi nốt lại cái kìa, là học bữa nào xong á là tôi nốt lại là bữa đó học cái gì, rồi cái xong cái qua hôm sau tôi bắt đầu tôi thực hành, kiểu mình học lý thuyết xong rồi thực hành đó các bạn. Rồi cái kiểu làm vậy tôi theo thói quen của tôi á, lên cái tôi không biết, tôi hỏi ông thầy, cái ông chửi tôi: em làm gì mà em vội vậy, em phải sửa tính em lại, học thì phải đi từ căn bản đến nâng cao, em là không được vội vàng đâu. Thì cái ông đá tôi phát hết hồn luôn nè. Đây cũng là tôi tập này các bạn, trải hết các ngón tay luôn. Tôi học boxing, học võ, học boxing các bạn. Học 2 tới 6. Nói chung là tôi cũng mới học gần đây thôi. Giờ mấy bữa nay bận quá, chưa đọc sách được. Đây, nay bận quá. Chứ trên công ty các bạn, giờ này thầy giao nhiều việc quá. Nào thì sửa bản vẽ, rồi đọc hồ sơ, rồi sau đó đi giao hồ sơ cũng là tôi luôn. Thế là việc đó là tôi làm nhiều vậy, tôi thành thạo rồi, không bị sai nữa. Là thầy cứ giao cho tôi làm. Kể cả lúc mà tôi đi học trên trường, tôi đi dự sự kiện ở bên trường á, thầy cũng kêu tôi làm. Cái tôi bắt buộc phải bỏ giữa chừng mấy cái công việc ở bên trường á, tôi chạy qua tôi làm bên cho thầy. Thành ra là được cái này mất cái kia. Kể cả cuốn tiếng Anh chưa có thời gian. Bây giờ action, làm tiếp. Sáng rồi các bạn ạ. Tối hôm qua ngủ lúc nào cũng hay luôn. Lạc cũng quá. Bây giờ xong rồi đi học. 7 giờ 18 đi học. Bây giờ sẽ đi ra cái bên trường mặt sinh cá nhân rồi đi học nhá. Bạn cùng mình theo đi học. Trời, khang cái học luôn. Ra không á. Soạn đồ đi học. Đi học.
thôi. Hết thời gian rồi. Trong mình trong lòng đó anh chẳng thể nào quên được nhau, chẳng thể nào quên được em. Hôm nay là cùng mình đi học. Hôm nay là mình học cả ngày. Đây cùng mình đi học ngày hôm nay nhá. Hôm nay là học trên lớp. Hôm qua đi học võ về mày mệt rã người luôn. Học võ là mà muốn bớt vận động nhiều, làm cho cơ thể nó linh hoạt hơn. Thành ra cơ thể tôi nó giờ nó chỗ nào cũng đau hết. Rồi tập võ này. Mà giờ tôi cứ đứng tư thủ mà bị đấm hai bên sườn này che lại. Với lại đau bắp tay nữa, bắp tay bị đá vô nhiều đau hai cái tay. Tôi chưa có mua găng đấy các bạn, học boxing mà không có găng. Tôi mua cái băng đa á, tôi quấn hai cổ tay tôi lại thôi, còn lại là tôi chơi chay. Tôi tập mấy cái cơ bản trước, cơ bản tôi chưa thành thạo thì sao tôi tập mấy cái nâng cao được. Đấm là phải tư thế phải vững, rồi bước lên, đầu thì luôn thẳng, tay là phải đấm thẳng. Đấm phải mạnh ra. Giờ sẽ đi học. Lấy cái áo lưu ở trường. Trong đâu anh chẳng sẽ nào quên được nhau. Giờ tôi sẽ bỏ camera vào kín. Đi á. Vô phone nè. Rồi, đi học. Đi thôi. Sợ chắc không thiếu cái gì. Đúng rồi, thiếu nước, quên rót nước. Tay đau quá. Không chịu nổi luôn. Mình sẽ mua đồ ăn sáng nha.
đỡ người đỡ bay luôn. Đó là một ổ ốc la. Dạ đúng rồi. Ôi giời ơi, nói là thầy cho nó quýnh lộn không ạ? Cái này, cái con này phải này. Cái con này cũng quẩy đuôi à? Quẩy đuôi à? Quẩy đuôi à? Được, này được chết rồi. Béo dữ ta. Béo thua con Lu của mình tí rồi. Lu nhà mình là nó béo gấp đôi này luôn. One, two, three, four. Ôi trời ơi, ôi trời ơi, thì trắng luôn rồi. Anh nói về cái gì đen đen á các bạn. Hello mấy cưng. Hôm nay ra những thứ hôm nay lên video. Má con này nó bạo ghê á. Còn bà kia bà biết không gì trời, không chịu đứng lên. Có đồ ăn.
leo thang bộ các bạn, nhưng mà tôi mua tận 2 ổ lận, đói quá. Trưa hôm qua tới sáng hôm nay đều không biết được cái gì, nên là bây giờ lên tầng 3 để ăn đã. Tôi thấy ông thầy chưa lên nhưng mà anh nói gì. Đây là lầu tầng 1 này, và tầng trên này. Lầu 1 là tầng 2, 3 là đến là lầu 2. Lầu 1 là tầng 2 nha các bạn. Để đi thang máy là đi. Tầng 3 rồi. Người ta đang có thi rồi. Người ta đang thi thuốc. Lên nữa, chưa lên. Giờ sẽ tìm một chỗ nào đó ngồi ăn mát mẻ tuyết tệ. Các bạn biết cái trứng ngực tôi là gì không? Là cái để điện thoại các bạn. Tôi không làm cầm. Cái hai cái bánh mì. Đây là bánh mì trứng và bánh mì đầy đủ, mì thập cẩm các bạn. Đã qua xương ớt rồi. Xong ổ đầu tiên. Vẫn đối các bạn. Ổ thứ hai. Đây là giữa tí.
tặng chạy luôn. Một cái cúp đó. Lâu rồi mới thấy lại cái xe này các bạn. Là xe cúp rồi. Đẹp ghê ha. Kiểu dáng nó lạ. Dù yên mà đỏ đẹp nữa chứ. Số xe của tôi 43 với tôi Đà Nẵng. Vô. Rồi, cho em gặp chị Xuân. Rồi, chị Xuân gọi em qua. Chị Xuân ơi, em lấy anh Thiện kêu em qua lấy hồ sơ. Dạ.
7 cây luôn ấy. Cái cây này là cây thiệt hay cây giả vậy? Giả. Không thấy gốc. Cái số là cái số gửi lại bên em hay là anh đâu nè? Giờ gửi lại bên em. Em đâu đó em không? Bữa sau cái này nó có đỏ thôi. Tên đó, đóng tên đó. Tên nó. Tên là thế đó. Đóng tên đó. Dạ. Viết tay đó. Dạ. Kỹ chưa tí nữa. Để thôi các bạn. Rồi. Đây á. Đây quá trình đi làm hồ sơ đấy. Nó đơn giản là như vậy thôi đấy. Có cái từ khóa gì đâu. Hôm nay trời nó mát lắm các bạn. Nó mưa, nó râm râm. Hôm nay đi cái khúc đúng lúc mà nó không có mưa. Quá rồi các bạn ơi. Mà ống mưa này.
giờ 46 phút, còn đúng 14 phút nữa đó. Thường thang máy là nó có cái gương đó bà. Tôi đi mấy cái thang máy đều có gương hết, mà cái thang máy này nó không có gương. Nhà trường đang để thêm một cái gương nữa. Để chi? Để mấy kiểu sinh viên có nhu cầu ngắm nghía mà. Chưa sửa bà xong luôn á. Xong rồi đây. Được lắm. Giờ cũng 10 tim này. Dạ. Từ từ. Em giữ. Rồi em đem máy tính về luôn. Sao hôm nay đồ của tôi nặng dữ ta? Nặng lắm. Tôi sẽ nộp hồ sơ, sau đó đem hồ sơ qua một cửa, rồi không có sau đó nữa, còn bắt đầu vô thi làm cái sau đó. Việc đâu.
chung là một buổi sáng thế là xong đấy, còn buổi chiều nữa